Đưa sạc có vào không anh? Sạc thì không biết được đang đi thì nó hả. Này này em phải thay thôi. Lên đây nhỉ? Kém rồi. Sao này cũng không an toàn rồi, sao nó phải đi được bao lâu đâu? Thế anh có phải đi thay đi em? Này đi rất là khổ. Có mấy loại bình ấy. Đây này anh ơi, cái này cho lại xuống. Thủng rồi.